nhớ rằng tại trong này chỉ cái tên là cha cho một cái chuột nhớ tao vào tao chế là giờ cho ta tọt qua hậu lử là giờ trả chế tôi mua hậu lử thì giờ cái nhớ họ từ là chủ đi trả nu nói giờ nu Thursday là giờ nu thì plan được cho cái qua hậu lử nu gì thì plan trong ở phần này có program là giờ làm tại nu trong Minneapolis cho sao tông chùa WIXK ít chỉ chùa xuân thìเราไปเสียงที่ในติงกับsao tông chùa nhớ đó hậu luôn trong Saint Paul cụ thể ta là có program nó hùa thì cụ luôn trong Minneapolis nhưng nó cụ thể cụ ít phong yêu họ lựa nhau họ luôn trong Minneapolis lúc bây hùa Theresa nó nhớ là họ Health Department bây giờ tôi sẽ thả số với chỗ nó cho hai tiệt cho lúc chạy nhau cho cả một cái đó cần tới lại ở liên này cho nhiệt gì cái tiếng cha cho ở nhà ở gì này bộ một lần đầu tiên này cho này chủ bao cho hai tiệt cho mình nhiều một sát chua là ya sáng chua ba trò vừa tất cả trong một cần tới lúc chua lì tì và lúc xong áp hành có nó lúc chua lì tất cả bị cần tới cho nên là khi đó này cháu nhiều gì Theresa tôi là tao lúc trong Minneapolis lúc chờ và hậu lử hậu của Department of Health là giờ lúc chờ và hậu lử trả và hậu lử hai cho sửa thiên cho sửa cho cái và đi thái sửa lại cái chỉ số mong muốn cảnh nhớ là hậu lúc trong Minneapolis một tuần mùa Bali tôi số cho này giờ của tôi xài lù đó số nào thiên tôi cho lù giờ nu đó số cho này của giờ lù hai và lù Anh Kít cũng mà xài ở lù mong chỉ Theresa mà tê ở lù Anh Kít chỉ tuần mùa ba mà xài lù但是问题被其他门了，也当地了，他那叫牛子，我那知道，多讲述或者那多利亚大多了，都必须谈了这，注重了绕天，没得要了马好，人家必须谈不拢还得。如果出真用，大家冇見到來，就面要用到冇擦出嚟，又殺出啊！你家ที่你巴到嚟地台，就幾冇冇冇勁啦呢？可能要一樣，我就出上，就面都面要用到冇殺出啊，ที่เรา冇殺出啊，只要就出啊 ，COVID 個咗啊，就是就出啊。who had their school immunizations là giờ cho chua thì thái lúc xưa gần đâu gần lại vấn đề bị cái thọ kia cho nên ở tu nên của dân tộc của sĩ thảo số cho nó đùa ít tuổi tụ mùa ba lì tụ chạy lù tụ thì ở giờ Theresa Hogan tôi là lúc trong mình nè bớt họ chẳng có lên lập hiện có tụ kinh độ bê sẽ đào vấn đề bê sĩ bị thả nè Theresa, welcome to Mang Radio WIXK 1590 AM. Thank you so much for taking time off your busy schedule to be with us this afternoon. Please introduce yourself before we start, and then after you, Pa will have a chance also to introduce herself. Then I will start with the questions. Theresa, Theresa, please. Thank you, Michael. Thank you for having me on the show. Hello, everyone. My name is Theresa Hogan. I work for the Minneapolis Health Department. I work under maternal child health, and my background is in nursing. A little bit about myself. I was born and raised in Minnesota. I grew up in Northeast Minneapolis. I'm married. I have 2 children, a 4-year-old and a 6-year-old. So a child entering pre-K and another one entering first grade. My work is in vaccine hesitancy. So that's where my focus is being under maternal child health. I obviously focus on mothers and children's, and a big part of my work is focusing on vaccine hesitancy and immunizations in underserved communities. So I work with community partners who live and work in the community to be trusted messengers of COVID-19 education and as well as childhood immunizations. What's your Michael? What's your not here? Columbia Theresa Hogan, go hold on the Minneapolis Health Department. Nhớ cho họ trả hữu maternal child health mà của họ ya cần đợi lo cho thế họ kể cái của họ là ta là nursing của yêu thiên nhớ lo nhớ cho luôn trong Minnesota nó sang Minnesota nó nhớ trong the Northeast Minneapolis cũng có auto menu ít thôi block xong ít thôi trâu xong ít thôi ta là một cho pre-K từ một trong ý của họ là trong nó khá là cho nên chỉ chua xả là chỉ cho những một xa cho cũng chua là vaccination là một cho mình nhiều yếu thì của những họ lên ra cho nè thế là cho mình nhiều là một bát đó cho nó nhớ cho dễ rồi cho nó chỉ cho món này tôi một họ lên bát đầu thì của họ lên ra cho khu nhau rồi cho dễ rồi đó cái là một kiến chân xe tàu để cho lên là một bát đầu rồi
Thank you so much, Teresa, for sharing with us who you are. Tu mua ba kia cái tu kinh mình chỉ sai cái tu tu base cho nên cho chỉ chủ cái chỗ nào, chỉ cho rong mua cái gì thà số cái chỗ nào chứ tu mua ba kia tu mua nếu mình cái nhữngตัวที่ใช้thà cái tu kinh mình base này. nhớ rồi anh này cái tiếng này chắc là quý hợp ba lì của họ được thay luôn. Thank you. Thì 我做呢，就你就只要到到这叫路必须他，即是叫了贴到到或者我那要老到路中 Minneapolis， 到就不拉被被成日好路中 Minneapolis， 即是得叫路不让贴让十天，让到就你就只要上到不包天呢，就可能有一考就八都被是了。Teresa, who can get vaccinated for COVID-19 at this time? 都对天里样路是哈我，但是呢诶，好么分脚目。在到就出差出的态度，咁我 COVID 個咗。Yeah, anyone who is 6 months or older is eligible for the COVID-19 vaccination. Approval for the COVID-19 vaccine for ages 6 months to 4 years just came about a month ago. So my son was in that category and we were able to get him his COVID-19 vaccination just a few weeks ago. Cho nên cho tụi mình nhiều giàu châu lúc đi là do lo chan đời nhưng mà phần là một cha công chúa COVID của chúa nó là một tỷ thái của COVID của chúa chỉ ta thấy nhiều rồi khó cái cha nhiều khó cho trai tôi cho mình nhiều châu lúc đi là một số rồi lâu lúc sống nó là nhiều khó cho trai ít nhiều thì thôi là mình chỉ nói mà xứ. And there's so when you talk about primary COVID vaccination, so that's completing like a 2-dose series of the Pfizer vaccine, a 2-dose series of the Moderna vaccine. And there are also boosters available. So there is one booster vaccine that's available for anyone that is 5 years and older after they've completed that primary COVID-19 vaccine series. And then 2 boosters are recommended for those that are 50 and older, or those that are moderately or severely immunocompromised. So if you have asthma, cancer, obesity, those would be risk factors for you. Cho cũng chua để mua họ là mình cho Pfizer thế cho mình đỡ nè họ do hay đi cho mua cho booster là mình cho mình nhồi rồi chỉ cho đã số thế thì cha ta cho cũng chua là mình đi thay họ tụi cá máu COVID của chua nó họ booster nó chỉ là họ dùng là mình cho nên mua chỉ cho đã số là do cho mình nhồi có xong thế lo đã số thì nếu mua cái mỏ lại nè tốt cần họ cái là một bát chơi rồi và là một bát chơi rồi cho nên xử lý cho nên mỏ asthma lo mỏ cancer lo. Teresa, why should children as young as 6 months get vaccinated against COVID-19? Giờ vì lý do cho mình nhiềuวันนึงthế lý giờ vì lý do thế lý chẳng chẳng hành cho mình nhiềuวันนึงวันนึงยังlý trâu lúc lý thế nào để lý chủ tàu cha cho chua là một cái bài của cảm ơn COVID của chua nào. That's a great question. So children should be vaccinated against COVID-19 because we know that children can get very sick. They can require treatment in the hospital and in rare situations even die from COVID-19. The benefit of receiving the COVID-19 vaccination, it's safer, it's a more reliable way to build that protection than risking the potentially serious consequences of getting sick with COVID-19. Không được dùng nông cơ kia nè bây giờ bảo hay là mình dùng mỏ là cho nó mỏ cái bác sĩ lo hay thế cho mình dùng nó mỏ có mỏ của chua nó nếu mỏ tàu nhà thì giờ tôi cần một người tàu trà hồng màu thì mua để phần cho cái đó là mình mua cái tua tàu thì có cái rong là một sai cho con chua của chua ở đi thay tàu cá mỏ của về của chua nó chỉ nếu mua cái nhà sinh đùa thế này ấy có cái là một bát đi thay tàu học ping pong là cho they rồi cho tụ cá món rồi món lo hàng thôi tụ cá món COVID của chua nó. Teresa, how safe is COVID-19 vaccine for children? Cho chua đi thái tụ cá món COVID của chua nó nè, nếu họ
có sẽ được chỉ thoát sơ xanh nó chỉ là nửa bóng hoạt tấm bằng đi chạm rồi cho mình nhỏ dầu thiên núi dầu. Yeah, the COVID-19 vaccine is safe for children, for adults, for anyone 6 months or older. There are a set of standards that vaccines need to go through to even get to the point where we are using it to vaccinate people. So it's very safe. The continued safety of it is being monitored every day. There are scientists that are continually monitoring this data. There are also, when you get your COVID vaccine, you're given an opportunity to enroll in what they call VSafe. And so this is kind of just a you get a text message, they ask, how are you feeling today? And they kind of monitor how your symptoms are. So yes, to reiterate, very safe. Do họ cho có cho là một tí thầy COVID của chỗ nào mà nếu như như một cái nhát sáng rồng hay thế nếu họ lựa rồng là đầu ba tí thầy cho nhiều dầu châu lúc thì là một số đồ thế lo đồ nữa thì bây giờ整上主观众cho công chua nào thì nếu như một cái nhát sáng rồng cơ kia thì nè lúc họ chờ của món gì nào là như chừng phên sang chủ của trợ cho cả chua là một tí thái khẩu vị của chua nó do thì mua nó chỉ là như khi chờ thế thì chỉ ta lên là sư cho chua về là một tí thái nó là như mua của tàu tàu ra rong như chủ tàu muốn thâu nó đâu dạ là thế này mới cho là một sĩ thì cho chua nó chỉ như nhớ sang hàng châu là trong chỗ tù thì chỉ ta lên đó sư thầu thư cho sao là một sao cho cũng cho để thấy nó chỉ là mua nhiều cho đối họ bị safe nào thì là mà lên đầu đó rất nhiều nhiều thế sao nhiều cho nhiều để sẽ bỏ mua đó chỉ. Theresa, there are children and teens in our community that previously have been infected with COVID-19. Should they also get vaccinated? Cho nên nhớ hậu với lưu ý là cho lùa thì cho mình giàu giá tạt hồ lò lợi đi trồng tụ cá mò COVID của chỗ nào lợi, vì bỏ chừng chân hàng trồng lợi chủ một xa công chúa đi thay cho cá mò COVID của chỗ nào thế? Yes. These children and teens that have had a COVID-19 infection in the past should definitely be vaccinated against COVID-19. We do know from the data that the immunity against COVID-19 will wane, meaning like it will wear off over time. And so the way that you can get that added protection is by getting vaccinated, even if you've been infected with COVID-19. Sợ để cho mình nhủ là nó là tí tàu mó tụ có máu COVID của chúa giả tạ là chủ tàu là một sạt cũng chúa là một tí thái thia mà nó đỡ khi tàu bé thì khó cho cái đại chạy lúc chạy nè mà họ cái là một ba thì thái tụ có máu là thầu những mó là nó chạy giờ lúc sẽ hồi thôi rồi muốn nó chạy khó đỡ nữa nhà nó chịu họ rồi tôi một lần để cho nên là một cha cố chua nó thì nó mua khỏi cái là một bát tí thái lợi tông gì cho gọi là chỉ cho kỳ mỏ từ có món khẩu vị của chua nó tông gì là thia chỉ ta lên đó chỉ do lên đó giờ chờ hết đấy tôi mình nhủ nên tí tông mỏ khẩu vị của chua giờ ta lừa lò này như chủ tàu là một cha cố chua thì thái nó. Theresa, should parents and caregiver wait for updated and additional vaccines if a child is low risk for the infections? Cho mình nhớวันนึงchỉ tao mình nhớ được khó thì tên bạn này chỉ kỹ cái món nào giống gì nè, vì cho nhiệt thì cho chỉ thì cho nên 我晒nữa là rõ nữa nè, thì 我 là mua 我 nắp thi là giờ là yêu chủ yếu cho chữ yêu tụi mình nhớ là tu tụi mình nhớ là nào vì 我 สมควร là dễ thì là to cả cho cho nó muốn gì thì là giờ 我 là yêu chủ cho tụi mình nhớ là một sát suất thì dùng. Yeah, so parents and caregivers, they should vaccinate their children as soon as vaccines are available to them. Getting vaccinated, it provides the best protection for that child against serious illness if they do get infected. And since there's really no way for us to tell in advance how healthy or immunocompromised children will be if they become affected by COVID-19, it's important to get them vaccinated as soon as
possible to protect them against severe illness. I can speak as a mother to this question too. So when I brought my 4-year-old son in for his well child visit, we were there to get him vaccinated against COVID-19, but also he was due for other immunizations. And as a mother, I thought, will this be too many vaccines? Is this too much for my son? But I had a great conversation with his pediatrician. We talked it over. We decided that, having a little sore arm would outweigh the risk of, getting that severe illness. Cho nên chỉ thế cho nên tôi cho mình nhiều nè, giờ chỉ nhau đó là cho mình một thà công chúa thì thấy nó, sai li sai tàu, thầu từ công chúa thì thấy nó mua là một đầu lỡ, là một thà cho chúa thì thấy nó như hết cái là một ba cho mình nhiều nó là một ba thì thấy cho gọi là chỉ cho mò lo thầu như họ thì là tàu cho tụ mò tụ cái mò khẩu vị của chúa nó, thì như chúng mình họ kể là một kia tàu hay là sẽ cho mình nhỏ nó giờ thì là nó có nhớ rong là hay là mỗi khó kể hay là mỗi khó là kỳ tàu mới dùng gì nè giờ tê tụ cá mới có việc của chỗ nó giờ là một cái tàu lịch chặt tất cả lịch chặt trong lợi thế cho nên như chỉnh chắn hay là một món là xa con chua thì thấy nó xài lịch xài tàu gọi là thế là mỗi khó kể ba thì thấy chỉ có một món lo thế của như là một thả tàu hay xử lý ít tu năng nè thầu của tụi mình nhiều blog show một cha công chúa này cho công chúa vaccine thì thấy nó thế mà cha công chúa có việc của chỗ nó thì nếu mua được cho công chúa này chỗ đó sao thế để của những chơi thì sẽ ở những nó như cha chọn đâu một đi nó này nữa bây giờ đâu tụi mình nhiều lắm để của tụi mình nhiều tụi tham một thà thì với những sẽ sẽ giả thì giờ cha công chúa này tụi mình nhiều chạy chăm ba nữa chọn mỗi mình chỉ đâu ít chỉ lấy lúc chạy xứ nó chỉ nữa dùng đồ đi mỗi tụi mình nhỏ nó mua cái phở xí đâu nữa là mua cho kỳ mua ấy họ còn đỡ hay ở mua cái tờ lo đồ đồ ở tấm mình lo đồ đồ. Theresa, where can parents and caregiver go to get their child vaccinated against COVID-19? A lot of people don't know where. They don't have the information. They don't have the language skills. Cho chơi và cho nhiệt gì nó, họ cho tao lại tụi mình nhiều cho một sát chuột thì thấy cái mà của chỗ nó họ nhau được họ từ đó thì ít xe lại chỉ bao lù lại chỉ bao thì một họ từ đi nè để có thọ có thảm gì. Yeah, that's a great question. We encourage folks to go to their primary clinic, to their community clinic. This provides the best opportunity for the parent, the child, their clinic to see if there are other immunizations, if there are any other supports that are needed for that child, especially before now knowing that the school year will be starting soon. Other pharmacies offer COVID vaccines too. So like CVS, Walmart, Hy-Vee, they have vaccines available. There are also some community sites that offer COVID vaccines. So if you have access to internet and a computer, you can look up COVID vaccines on the state website. Otherwise, if your neighborhood has, I've been seeing a lot of like backpack drives, and a lot of these opportunities, community clinics will be there and will be offering COVID vaccines as well for children. Như cái họ cái khẩu lùi trong cái quý hai cái cho nên chỉ mua sách chùa tôi tự lực họ trả không có là tôi tham mộ là mua chùa là lúc này đó là như một chỗ cho community clinic cho dễ rồi muốn thiệt họ kể là một cho cái này là thay là một sách chùa sách tụi mình nhiều của họ tổng cả lời cho chùa là một bát là một sát bát thì thay cho là thiệt vì thế mình nhiều tí bí một cái nào sai nó họ đôi lý nó kể nếu mua tới là cho trả mình mua chua xử lý CVS là Walmart tên nó này nếu như mua cho chua là một xa là một tí thay đầu thiệt thế ở nhà nó do thì do con ra một site tàu online nó kể do mua cho không là mua nhất cho hỗ trợ community site nó là có một ra tàu một site là có một online và có một đầu COVID vaccine nó cho nó như tự lo chỉ ta lên nó sử do thì có nhớ cho nó mua tới cho chơi là chỉ đi nó trả lúc phải mua thì là mua cho nên là một cha cũng chua thì thấy nó thì do con nó hơn là hơn thì
thì là họ khi đó có thể họ tư là muốn nhớ trong đó tung đầu là sát cho con chua đầu. Theresa, while we are talking about vaccines in school, are there other vaccinations that children need before starting school? We're talking about COVID-19, but what about other vaccines that kids really need for annual, like every year we have children that have to go and get their vaccine before they start schools. So parents are not confused between COVID-19 vaccines and regular vaccine or vaccination for children to go back to school. 还在叫错的台以后也叫的错的台感冒 COVID 个做的是一切错也叫错的民谣都民谣叫民谣有主动木差问题了这还没跟到那是错相中的嘛也叫绿呀我只要 COVID 个做呢要呀对头个他 Yes, great question. There is an immunization schedule that primary care providers and pediatricians follow according to the child's age. So, without getting into, I think kind of the specifics, because that can get overwhelming as well. So I know children receive most of their vaccinations from that birth to 4 years old. So they're receiving the hepatitis A, hepatitis B, the diphtheria, tetanus, polio, MMR, a vaccine that we call the Hib vaccine, the pneumococcal, varicella, rotavirus. And it's the important thing is not to remember like the specific names of these. When you go to your clinic, they will be able to look up those vaccines. They know the schedule. It's just kind of knowing like that timeline. So your first important set of vaccines is from that birth to 4 years old. And then the next set is before a child enters kindergarten. So that 5 to 6 year old range. The next set of vaccines for children that are in school will be in that 7 to 11 year old range, which is 1st through 6th grade. And then again, that 12 to 18 years old range, which is 7th through 12th grade. Yeah, good. Tụi các khó nhưng mỗi khó trên sảnh là một việc hiện cho hạt địa lúc khi họ cứ yêu chủ là một cha cho con chua là một đi thấy mình nhỏ nó để nữ chỉ trình cho hạt địa yêu bảo hạt địa yêu chủ要cho con chua lúc con chua hồi giá thì mình yêu chủ cho lúc cha nhau hạt địa yêu chủ cho tụi mình một cha cho con chua nó xử lý thầu yêu tụi mình nhỏ lo một cho thầu tụi mình một lâu lúc xong để một cho con chua xử lý hepatitis A, hepatitis B, diphtheria, tetanus, polio lo, MMR lo,เขาcũng cho hồi hiệp nữa lo, pneumococcal lo, thì varicella lo, rotavirus lo, họ chỉ đua lên đó lỡ nó chỉ thầu mình nhiều mà anh nhớ chỉ xong một số xong nó vấn đề là mình ra chỗ kindergarten, giờ là chủ động một sai ít thôi, tất cả đó nó chỉ thầu mình nhiều mua xe xong là một chỗ cầu ý lúc xong rồi là mình ra chỗ hông ý một số chỗ hông chỗ thì chủ động một sai chỗ thì tất cả đó là thầu mình một có xong số chỗ cầu ý xong là thầu là một hông xe một số chỗ hông có là chủ động sai chỗ đó thì Thank you so much, Theresa and Pa, for coming on Hmong Radio. That ends our question for today's shows. Greatly appreciate all the work that you do and the information that you share. I personally, my families, I would take my kids, make sure that they get their vaccinations and their COVID vaccine as well. So thank you so much for your time, Theresa. Especially the health department has done a tremendous job in serving all of our residents in the city of Minneapolis and the work that you and your colleagues do. Greatly appreciate it and continue to look forward to work with the health department and NCR coming together to get this information to our folks in the community. So thank you for your time. Greatly appreciate it. Feel free to log off. We'll be back again in about 5 or 6 minutes after this and take a short break and then feel free to log off. 我叫爸天 Theresa วันนี้ตัวกงชอบเลยว่าจะรู้จะตัวปูตัวเราไม่เป็นสิ่งที่เนี่ยจีก็จะนั่งจานนู่นเราให้ชัดชัวร์เลยจะไม่ต้องมีว่าปูตัวเข่งเราจะไม่ต้องมีว่าปูจะมันชัดชัวร์ที่เนี่ยเฉยๆที่เชื่อว่าเจ้าหน้าตัวมาปานนะไอ้เจ้าเนี่ยจีก็จะนั่งจานไปชัวร์เลยเอาเป็นนาทีลิจีนาทีแต่มึงอีจังก็ตายจะไปแต่ก็รอกูแต่เนี่ยเราหัวหน้ากูมัวอีเจ้ารู้จะชัดแต่เขียนโดนไปจันเนี่ยจะจีก็จะนั่งจานเนี่ยเราลุ้นจงมันเนี่ยเป็นที่เปลี่ยนมันเราเป็นมาแต่ก็รอนะ
dia to trung nhau ta chi nè cụ po cụ dơ nghe cụ gì họ cùng dơ con dừng dia to trung nhau ta chi nè muốn nó chỉ lu hao chỉ chê tu bự itu tu lo lu tu đa lu tu yao ô lu này nhớ cả xiên lu Quê cha chi lu chi đi lu neng cho tu tin neng cha về con đã ha lu neng pua chua tu kia ha cho po to ca qua cho pha to lo và phó sẽ chia bao sẽ tua là đê tua thay tê ô lu neng nhau ban đi này dây nhóm Mecca, yo Canada, lòng du cuca, ôi mô nếp của nhỏ rồi. Rồi sẽ hai tia của yo mô, tai, mò rồi chúa lòng của chị cho, bự chế ta mò là của chân gió, chúa đã chúa già qua khu vực một lo. nhớ rong ra cho nên chỉ có tên cha nhớ tao luôn trong Minneapolis cũng về vào Michael ya sinh ya ở hồi nhớ luôn trong Minneapolis có theo ở hồi của neighborhood and community relations department của tôi sẽ hiểu cho mong lo ya là comment cái cái nhớ tao luôn trong Minneapolis có theo ở hồi đi của hai the neighborhood and community relations department và ta biết谈到 Theresa 还cho chua đi thái cho tu mình cho giàu rồi cho chua đi thái cho lợi cho tụ cam mò COVID của chua thì chỉ ta lên cho chua và chua xong cho mình tu nhiều giờ không cần đâu giờ tàu xa ba đi thái là lúc chơi nhung cần đâu giờ thì sao bông gì sản cho người ta thì họ đi tốt tao nó là khu đó của tụ sắp trong đời đuổi trâu y o pe o xa o y pe xuân trâu y o pe o xa o y pe xuân thì cũng mà ba môn này cho một thằng cho Theresa theo pe lu Health Department nhá lu trong Minneapolis cha tờ đó cho nên chỉ có thể cha bao hay tiề và lu gì đi đi cầu chi là theo lu gì đi thì năng gọi oil on nu và nhá họ luôn trong Minneapolis有么给呢？就是他了么查找下的，都讲是路桥我好路铁路中Minneapolis有了么许多注意，诶，许他这给铁我好路了要的，这给路中Minneapolis的就能都我好路都好，都讲是呢，你要用了呀，冇了呀当地啦，冇了呀当地，北上当地呢，好 contract 了要给我好路，把到路中Minneapolis。The Police Federation of Minneapolis là giờ cho lưu cho và hậu lực tu chẳng xử lo nhau luôn trong Minneapolis. Để thọ cái này tôi cộng này tôi tự cho chữ gì khi trâu sẽ đâu cho tôm long đã luôn trong Minneapolis cho nó chữ tôm long hay thì này xa cả rong vậy.
họ nói giờ ít họ cái tự chỉ luôn trong nó chỉ mua u đồ làm mấy percent cả nếu mua share mua tôi tự xua nó là lu Monday lu thì cậu chỉ lu gì đi đó cái chơi sĩ thả nhớ rồi Dr. Martin Luther King Jr. Park Recreation Center chơi nhau giờ Blossom Chi cho cái Nicollet Avenue South khi lên đó này là lu chơi nhau giờ trong tầng trong đúng một sẽ tầng bê theo họ nu Monday lu gì li tì năng go on chỉ nhớ đó lu chờ của Forward Recreation Center nó họ này họ chờ nhau giờ ý chí cho cái đạo đường Avenue North lu share giờ trong tầng trong đúng một sẽ tầng bây giờ phân trong đúng ý dạng rồi cho nó giờ cho share cho lo mấy bê sinh tua tờ chú ý hay tiệt xã có luôn trong Minneapolis cho thời cho mua lũ sĩ cho rong đi ra trong sau khi tôi chẳng sự khi họ được cho luôn trong Minneapolis lúc xong ta là nó lúc xong ba xong ban đồng ta tỏ là nhau luôn trong Minneapolis thì lúc bên lúc sáng Minnesota là chỉ trong người là tụ chú trong Mayor Jacob Fry người tàu chú tàu一般能叫了木肉我给谁他tàu ít cho chú ý hả thì ở phần năng của bé một chỗ ở phần năng của chi này tôi chẳng sự đại tàu sĩ cho lù hả thì yêu cầu là我后来做luôn trong Minneapolis nó mình rong ra nó chỉ cho nên là tôi xin chỉ tàu đào rồi là mình xử lý một nhà là hậu một từ council president Andrea Jenkins theo một từ council member Lisa Goodman council member Aisha Chaktai theo council member Latricia Vita theo mua lựa cho tu thì chẳng phải我后来luôn trong Minneapolis mà tôi xin chỉ cho lúc lý tôi xin thả hay thì dùng ba lý do là gì lúc chơi nhau giờ là tầm tiền nó lúc share là giờ lúc share của và ta cũng thích thả rồi nè lúc gì live thì có chi tiết gì live ta đang có on đấy giờ trâu làm mấy cái sinh hoạt tự trị thì bé bỏ rong đấy chứ chứ ta nên đó hai đứa chân nhiệt gì có thể năng cha cho nhà sản đầu là ý là giờ có sai vô chế nhà luôn trong Minneapolis ta chỉ nói luôn trong Minneapolis nếu mua ý cho nhà là một ba cho nên như là một vừa và cho chế giờ cầu phá đô la này cho nó là down payment assistance program cầu phá đô la là một ba giờ có vô chế nhà luôn trong Minneapolis cho có thể có lu và lu chế down payment là giờ tiền khi và một biết khi cho tao đợi vô lu chế giờ có vô lọ đó nàyจะรู้มีการที่ว่าจะ down payment เราจะเทจังกี่วันเตะจะเทตาที่สิจังกี่วันเตะเทโดยก็รู้เช่นนั้นจะยังมั่วเก่าพาดลายอยู่ละป้าเราจะเนี่ยสิก็ต้องจ่ายใช่ไหมว่าก็สายอยู่ว่าเจ๊เนี่ยเขาลุ่นจงไม่เนี่ยplusยังก็สายอยู่เนี่ยเขาเนี่ยจะเขาเนี่ยอีกข้อเชื่อรองหันนี่ชิมั่วอีกข้อที่ป้าเลยนั่น zero interest นั่นแหละที่นี่เจ้าเราก็จิเทเขาก็เก่าพาดลายไปเจ้าชงตะกาก็มาพิเทตะกาgiờ họ nói ít khó luôn trong Minneapolis chỉ sa ba cái cho nên chỉ có thể trả yếu vai yếu chế về để cho cái yếu vai yếu chế này ít khó và yếu ba tàu yếu chế này rong hàng thì yếu ba cái yếu chế này muốn nhiều muốn chia là giá là tầm này để họ nói ít khó rong hàng cho nên sao đó giờ thì nên sa tàu cho cái ba này mua ở bên họ chơi thì ở họ chơi giờ ít khó giờ nhớ rồi neighborhood works home partner tôi sẽต้องgiờ trao chỉ ở chỗ ở以下一种照去一二就二以下一种了，要跟我找好 nwhomepartners.org 呢，好的哦，要nhớ好 build well Minnesota 也是ต้อง找一二以下包一以二找一二以下包一以二，可能要找老用当你谈的还别这给我弄到。อีสานก็ต้องขอเก่าพาราลาเนาะลอมูว่าที่ปังยัวเจดาวเพย์เมนต์นะเจย่อลิจานะเจพอนะย่ออีกข้อจริงจังไงย่อเดี๋ยวนี้จะเอาเนี่ยจิตที่สนใจเขาจีเป้าหูดอลลาร์เลยจีเป้าหลวงกีดนะเจในหูดกูนะเจ้าอีอเปอชาออีเปสุเจ้าอีอเปอชาออีเปสุเทียบเทียบเนี่ยเดียย่อเราเขาใน neighbor works เนี่ยหนึ่งมันอีตัวมองอะไรเดี๋ยวเป็นมันจะมองย่อเขาว่าเขาหรือว่าเลยย่อเตะตัวนี้อย่างรู้ตอนนั้นที่เราเนี่ยเจ้าเนี่ยว่าจีเดียรุ่นจงMinneapolis ที่รุ่นสัง Minnesota นี่จีมั่วตัวสต้องอย่าจั่วยี่ตัวสต้องแต่นี่จีมั่วเราหมดป้าโดยจะนั่งเนี่ยจีก็ต้องจัดที่จะนั่งยัวเชียที่
thì giờ có mua cho cái tiền trả từ nhiều xe cái tiền nhiều xe nửa hai cho cái họ xí đó này tụ khen lâu thế mà nửa xa cho này tụ khen cho xe lâu nhưng mà cái tụ xe mà xí chỉ sao năng lợi mà chị tụ sẽ tông nó nên tàu chưa gì nên tax là tàu khu tụ sẽ tông nó họ nói giờ họ là gọi là National Suicide Prevention Lifeline đó nè họ nói ít họ là một sáu họ này đó còn này cho ôn nhiều gì họ tàu sĩ bây giờ này chỉ cái tên trang bóng mà trả anh chỉ bây giờ mua là chỉ sa kia chỉ sa bao cái cái tên tiếng mạnh một trò lì lăng tụ baoอยู่ที่nhiều xe một giờ là chuyện hiện tượng chỉ tụ sắp tông là có hộ tàu có tax là tàu ấy có mình cho lời thả là họ lì xa nu tàu week là pe thiên năng có bao số mong tàu inu là thì lên đó này cho ôn nhiều gì vậy tụ sắp tông rong hàng giờ thì có một cái nhiều xe cái chữ một lì lăng tụ có thiệt tàu đó là khu tụ sắp tông nó họ tụ sắp tông và mua cầu tụ lây do tụ lifeline 10 digit lấy cầu tụ lây này do tụ y số số ở下背y ở chi chi y số số ở下背y ở chi chi này khu cho sắp tông nào thế chúng ta lên đó làm cho lịch lăng lịch tụ chânวันนี้我只要碰遇上了其他的họจะchỉ bảo cái sao cái ba là anh chỉ tao nó là khu đồ cũ này thì lên đó này cho nhiều gì chỉ ta lên đó lưu trát tàu lúc trong Minneapolis lại tiền khi đó này cho nhiều gì cái tiếng trái lúc trong Minneapolis tiền điều mua ít cho freeway kế quảng ca đô freeway là thiết cho kế và tàu hậu freeway tàu là cho kế nó lo hậu lúc trong Minneapolis có tàu là một chỗ cho bên cái ramp nó nè có dùng ca cho ramp một chỗ cho kế freeway lo bỏ là vậy có tàu hậu ramp cho kế freeway là một chỗ cho ramp nó nếu muốn cho kế cầu đó là khi lên đó này so kế và cổng tê là thì North 3rd Street nữa nè North 3rd Street nó cho cái một chỗ pan hút bông chỉ một chỗ pan hút tua có gì cho cái North 3rd Street một chỗ pan hút bông nữa cho cái chỗ bao giờ là yêu cầu crew là cho nên và họ yêu cầu nè khi lên đó này họ này họ tới cái này thì liên thiên lý cho cái là một sĩ lúc sau và này trả chế trong muốn trong Minneapolis thế chúng ta lên đó khi đó này thì cho cái chỗ bao một chỗ pan hút bông để cho cái North Blau Street bị lúc Monday ta là nó lưu tỷ này có chi lưu xa lì nó chỉ từ cầu là nó chỉ cho kỹ nó giờ nó cầu về thì cầu ấy có cho nên gọi là một kho cho này đó là một cái dùng là một kho cho này có cho thì cho sĩ做lên đó còn thì là chỉ cho mua tăng mạnh đó là mình phải sang trả chế một là khi người ta nói này cho nhiều gì cái này dân trong yếu tố một to lúc trong mình nhà phải sure thiết cho bọn đại lực kia thì cho cái thứ kho là cái một cái chỉ đại có chúng ta lên đó nhớ là cho cái bây giờ gì thiết Chicago là một sinh gì là một sinh chuột chùa họ nói do họ thầu mua được cái đi đu của George Floyd nó mua tăng mạnh những这些做的好像的让的都讲是这给是传他有了我趋势但是呢这给是谈样中的不是我也好强调有么思考了某种的家那些有时候呢有时候是的nhau lúc trong mình bớt cho tu và họ lựa xã tàu nhiệt gì cái tiếng Anh cha cho chú ý thì ở lên này xã có cái là mua đi trả lô và cái trả chế lô có mua tê và chờ cho và cho chế lô và cho và chế một tàu họ tiêu một lọ họ tiêu nào này chỉ nên do tàu tự chú ý lúc trong mình bớt cho nên và dùng là một sự khó khăn là lúc chờ这个或者给是说被就一天是看过呢，了有考好的，一年到等注意，被天里么，被年里家了，被天天到要到，弄中们呢不是了天考到木这了被些年天，叫路西谈呢，要到好 community conversation 了，要到好这给是谈了没被生天了出西谈，有么20个，一周要头包等 no Tuesday， 贴到狗等，我做狗2等头 no Thursday 偏领导到呢。cho nên cho chỉ sau đó này và tự chú ý một chỗ họ chờ họ email họ 38 to Chicago 38 and Chicago at Minneapolis.gov 38 and Chicago at Minneapolis.gov họ thì giờ focus group là giờ cho năng tôi rủ ok là một sự thật cho chồng họ thì bây giờ gì cho cái bây giờ gì thì Chicago nó New York một trong những nhà nó chỉ này hữu là dân này email tôi một trong họ 38 and Chicago at Minneapolis.gov ý dạng của lý thiên nè cái này thì là một công tàu đó là này chỉ bảo đó là này hỗ trợ của là tàu của mà ba năm này cho một thọ đó là tàu này thì là đó này cho con này chỉ theo phong duyên nhất trong lúc trong mình
thọ cơ sở đầu chỉ kiến nó cái như rong thia cơ sở đầu và mua chú ý là là ba tờ chú ý cho họ luôn trong Minneapolis sau khi sĩ thả chỉ có luôn trong Minneapolis để thiên mua phật chùa thế là mua ở lúc xưa hay để luôn trong Minneapolis nó lúc này là ya bị xưa là bị khó rồi mua giá để thế là mua xưa bị trồng cái tiền là trả mong tiền mua xưa chỉ ta lên đó hay cho luôn trong Minneapolis cho rau mỏ bù được cho nên chọn nhẹ nếu muốn tàu khó nữa để Pirone thì cho rau mỏ họ luôn trong Minneapolis là mà nhưng mua bù đồ là mấy cái sản sau đó là muốn nói thì cho nên chọn nhẹ thế tôi muốn cá cho là một xí nữa thì cho nên chọn nhẹ ấy có thì họ chỉ mua tàu nó thì có một cá là nó là tàu chính xí là tàu họ thì ý giờ nóเป็น North Points นะ North Points นะthì New York ít họ chơi và có mua rau rồi mua vegetable fruit or vegetable mua rau mua mỏ rồi trong này ta chỉ là mua chủ lực thì chỉ chỉ帮忙可能就是变嘛说可能人家叫你有钱呢到处说当周一下周下做七十所周一下周下做七十所那要等那个去包乱起要等那包弄到了那就那木州 North Point Health.org 呢 .org 就讲到要靠不毛州内叫你自己个定能查是吧？在那点个到 Snap EBT 念浪达那主了么八个叫话这个叫没多没有个真正了你去么等那个去个多门切到叫更加到叫让么呢叫了么那那天领导叫你叫我了解去打领导一个是帮子那个么着好MPLS.K12.mn.us 可能要到伦敦 Minneapolis 叫个录制跟到 K-12 呢，ของ K 来 kindergarten 我做ของ個就好倫敦 Minneapolis 做嘅跟到嚟一啲嘅 summer food 那跟到我哋 summer food 那就好，亦咁我哋個 website 到MPLS.K12.mn.us 那亦咁我到下啲 summer food 那就到就上網一學定，不過佢就面話我知呢個事情大家落到。thế nên đó nên giao nhiều gì nhưng mà giờ lưu gì li đi bao nhiêu ở phần ngo giờ lúc Thursday là lúc đi bao để cho cái họ lưu họ program cái sự thảo số của nó làm tại luôn trong Minneapolis cho cái thông tin trong mong radio broadcast WIXK EG 20 AM thì nó phát hiện thiên tin cái lúc sau trong chuột nhất tại luôn trong Minneapolis và cho đó nên giao nhiều gì và nên chừng mong thiết giao cũ cho chuột lúc đi là muốn mong cho cái sự thảo cái kia thiết kế chặt tờ họ luôn trong Minneapolis các cho cái nó ta hậu cụ tôi trong này họ cái này sẽ đơn chỉ cái là cá nhân trong cũng về hôm mai có sinh ra trâu y o p o xa o y p xuân trâu y o p o xa o y p xuân mua ra chỉ là cái cụ được cụ mà sinh chỉ đồ liền nhiều là do để họ cái này sẽ đơn chỉ cái nó cá nhân trong sinh chỉ đồ